Làm sao làm sao? Không Có nói được không? Có À. có. Làm sao? Có trôn được không? Thứ ba có trôn được không? Có không? vẫn còn tiếc cái giạc cả. Tôi Viễn Văn bảo chào anh em. Thì như anh em ở gần đây có xem clip là Mạnh Giòn cho tôi rất là nhiều, cũng khá là bực. Thì hôm nay tôi nghĩ là ý tưởng là chốt lại nó, là Mạnh Giòn mà nói chuyện ngồi uống nước với nó nói chuyện rất là nhiều luôn. Nó hỏi toàn câu ơ mà tôi không biết trả lời. Cho nên là hôm nay thì tí nữa tôi sẽ sang nhà nó, tôi sẽ đặt góc máy quay nhà nó. Từ giờ tôi sẽ không nói chuyện với nó một lời nào, không bắt chuyện nó một lời nào. Cho dù tôi cũng đang chở ga cho nó có bảo tôi chở ga thì tôi cũng chỉ đi tôi chở thôi, không thèm nói chuyện với nó để xem thái độ của nó, phản ứng của nó như thế nào. Bây giờ mình sang bên đây đặt góc máy quay nhá. Anh em ạ, Mạnh Giòn đang ngồi chiêu thuốc lào anh em ạ. Mọi người đợi lát để đợi nó đi vào tôi vào đi. Có máy quay nhá. Nó vào rồi anh em ạ. Nha, tôi giờ phải quay đây nhá, anh em đón chào nhé. Đến nào? Đứng nào đấy? Không à? Uống nước vào nước uống nào? Uống nước sao nào? Đun nước. Đun nước rồi. Không à? Đun nước ra là rồi tôi pha uống nước nhạt, pha uống nước luôn. Tâm à?
Thế nào? À. Cầm à? Hả? Ừ. Uống rượu không? Hả? Uống rượu không? Uống yên lẩu không? Câm à? Cái đấy là cơm phải mang này cơm xạo về khỏi đấy rồi ăn gì đấy muốn cơm à cơm cứ đặt cặp cửa đấy Bây giờ hỏi Tâm. Bây giờ pha chè tôi uống cứ đổ đi. Tâm tâm đâu?
Cầm không? Bây giờ nói khoảng trở lại. Xem anh ghi với mà là đừng làm. Cay rồi. Hôm nay trong tiết thế nào? Ghê hả? Cái này im im hỏi không nói để gọi để
Bây giờ anh chắc là có gì chưa? Anh chắc chưa? Đó. Được. Để xét đi với bao giờ. Ra ngồi đi không nói gì. Anh tách chưa? Đi đạp nó sáng rồi nhở? Hả? Chị? Cái tắt của anh Cắt nổ ôm. cũng nổi cháu gì rồi. Từ nãy giờ mình nói không nói gì anh em ạ. Là mình nhờ ông chú mình ra trói ông lại anh em nhé. Chú bây giờ chú giữ cái đứa này để trói ông nhé. Được. Ok anh em. Này các bạn lấy đâu mà? Hả? Này các bạn lấy đâu mà? Sao lại không nói gì? Đấy, chắc anh nói chưa? Hả? Viễn? Này các bạn lấy em đi đâu mà? Ê cái gì đấy? Không nói à? Nó bỏ ra! À, tức là... Tức là tên mới rồi. Im mà. Đó, nó cứ ạ. Bái quay đâu đâu.
Quay gió đâu? À, để kiếm mẹ làm sao? Quay xuống đây. Đâu? À, Đây. Đây. à. Lạnh lắm. Làm sao? Làm sao? Không Có nói được không? Có. À. Có. Làm sao? Có trôi được không? Đừng ai trôi được không? Có không? Vẫn còn tiếc cái giạc cả. Làm sao? Được. À, có trôi được không? Cãi gã đi mà. Nước ao đang được thì. Mất dép rồi. Rồi có trôi được không? Không. Hả? Cái gì? Cái gì? Gọi ra. Mưa phải đó không? mưa quá kìa ạ. Lạnh không? Chả lạnh thì sao? Trốn đi, trốn đi. Trò xưa lắm rồi Viễn ạ. Thôi cởi đào thai. Chẹo. Đấy em ạ. Dám chôn mình anh em ạ.